Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, vì không thể lấy được Thâm Hải Lam Tâm trong tay Tử Dương, đám người Hải Ma Tông đã bắt Lăng Thanh Thủ làm con tin. Lúc này, ở trong một gian mật thất tối đen, Lăng Thanh Thủ đã bị những dây xích trói lấy tứ chi, một cỗ cảm giác bất lực chưa từng có xâm chiếm cảm xúc của nàng. Ở bên bờ biển sóng vỗ trùng điệp, thanh âm dội lại như tiếng thét gào. Sau một thời gian thi pháp, Tử Dương cuối cùng cũng thành công cứu được linh hồn yếu ớt của Bạch Liên Tuyết. Những tưởng cảm giác áy náy đã thuyên giảm đi đôi chút thì nay lại được tin Lăng Thanh Thủ bị bắt cóc khiến hắn vô cùng tức giận. Hắn ngàn vạn lần hy vọng cô gái này sẽ không xảy ra chuyện gì, nếu không Tử Dương có lẽ sẽ hối hận cả đời. Hứa với Hoàng Thiên sau này lão thích ăn món gì sẽ làm cho lão, mà phu nhân Triệu Bằng hắn cũng nhất định giành giật từ Tây Diêm Vương về. Tử Dương mong rằng cả hai sẽ đến trước cứu lấy đồ đệ của hắn. Rất nhanh cả ba đã xuất phát đến Hải Ma Tông, với tốc độ còn hạn chế của linh thuyền, Tử Dương chỉ có thể tới sau, ai bảo hắn lại không biết bay cơ chứ. Hoàng Thiên cùng Triệu Bằng tận lực một đường truy đuổi, cuối cùng cũng tới trước cửa Hải Ma Tông, nhưng tình huống bọn họ phải đối mặt lúc này có chút không thích hợp. Bao vây hai người là một đám cao thủ động thiên. Không chỉ vậy, ở phía xa còn một vị tông chủ Hải Ma Tông thực lực sâu không lường được. Cả hai thầm khiếp sợ, Dạ Lăng Tuyết có lẽ đã đạt tới cảnh giới bám bộ nguyên thần cảnh. Lúc này bị bao vây, Triệu Bằng như nghĩ ra gì đó, quay qua Hoàng Thiên lên tiếng: "Lão đầu, có khi nào chúng ta bị tên Tử Dương kia lừa rồi không? Hắn để chúng ta đến đây hướng mũi chịu sào, rồi tranh thủ đem Thâm Hải Lam Tâm chạy mất, dù sao một đồ đệ Nguyên Anh kỳ nhỏ nhoi cũng không đáng." Hoàng Thiên nghe vậy hơi sững người, nhưng lão không tin Tử Dương là người như vậy. Ở bên trong, nghe thấy một lời kia của Triệu Bằng, Lăng Thanh Thủ khẽ cau mày, nàng tin lão tổ nhất định sẽ không bỏ mặc nàng. Lúc này Dạ Lăng huyết cho Hoàng Thiên và Triệu Bằng một con đường sống, chỉ cần dẫn đường cho hắn đuổi theo Tử Dương sẽ tha cho cả hai một mạng. Hoàng Thiên còn đang chần chừ, Triệu Bằng đã lập tức đồng ý. Vừa định xuất phát thì bỗng nhiên một thi thể bay đến trước mặt bọn họ. Đây là câu trả lời cho sự nghi ngờ của Triệu Bằng, cũng như một cái tát vả thẳng vào mặt hắn. Tử Dương rốt cục cũng đến nơi, một đường giải quyết hết đám đệ tử Hải Ma Tông tiến vào đại sảnh. Thấy hắn đã đuổi kịp, Hoàng Thiên chả hiểu sao cảm giác như với được điểm tựa, bắt đầu miểu sát những người kia. Triệu Bằng phản ứng dù có chút hơi chậm, nhưng cũng là bay lên không trung đối phó với đám cao thủ của Hải Ma Tông. Cuộc chiến diễn ra vô cùng quyết liệt. Cẩn thận quan sát xung quanh, Tử Dương rốt cuộc cũng nhìn ra vị trí của Lăng Thanh Thủ. Nhìn nàng chịu ủy khuất như vậy, trong lòng hắn dâng lên một cỗ tức giận trước nay chưa từng có. Trong tay Tử Dương khẽ động, một đạo bạch sắc kiếm quang vung ra, đem theo khí thế nhất thứ bất phản mà đâm tới đám người trước mắt. Đám đệ tử Hải Ma Tông chỉ kịp làm ra bộ dạng phòng thủ, ngay tức khắc liền bị mũi kiếm sắc bén của Tử Dương phóng tới, không trụ được bao lâu liền trực tiếp mất mạng. Dạ Lăng Tuyết vốn tưởng rằng Tử Dương chỉ là luyện khí kỳ cho nên không đề phòng, lúc này thấy tông môn tổn thất mấy cái động thiên kỳ mới bắt đầu ra lệnh bắt lấy Tử Dương. Đáng tiếc đám người kia dù có là nửa bước nguyên thần cảnh thì đối phó với Tử Dương cũng như trứng trọi đá mà thôi. Linh khí từ trên người hắn lan tỏa ra, nháy mắt đem những thân ảnh đến gần trở thành một đoàn xương máu. Dạ Lăng Tuyết bị một màn này dọa cho xém chút nữa ngất xỉu. Lúc này gã mới chợt nhận ra Tử Dương có chút quen mắt, nhớ lại dáng vẻ người ấy ở 2 vạn năm trước, mỗi tối đi ngủ gã đều không thể chợp mắt. Tử Dương cũng đưa ánh mắt nhìn về phía hắn, rốt cuộc cũng nhận ra hắn là ai. Lúc này y lạnh lùng lên tiếng: "2 vạn năm trước ta tín nhiệm ngươi, không ngờ ngươi lại phản bội ta tha cho ngươi một mạng, không nghĩ tới hôm nay ngươi lại tự vắt sát tới tìm, lần này cũng đừng trách ta vô tình." Dạ Lăng Tuyết cười khổ, hắn trước nay vẫn tự nhận mình là ác ma, nhưng lúc này đứng đối diện ác ma chân chính của 2 vạn năm trước, hắn cảm thấy mình không khác gì một đứa trẻ. Giờ khắc này đứng trước Tử Dương, hắn biết cái mạng này cũng không thể giữ được nên cũng không chống cự, chỉ quay qua Tử Dương cảm thán: "Tiền bối, 2 vạn năm rồi, người vẫn trẻ như vậy, có thể cho ta biết tu vi của người rốt cuộc đã đến cảnh giới gì để ta có thể nhắm mắt xuôi tay được hay không?" Tử Dương nhìn hắn, lần nữa kiên định nói: "Người đã sớm biết, ta quả thật chỉ là luyện khí kỳ mà thôi, tu vi của ta khiến ngươi tò mò đến thế sao?" Lời vừa dứt, kiếm trên tay Tử Dương đã xuất hiện trên cổ Dạ Lăng Tuyết, mà kệ gã có bao nhiêu thất vọng, Tử Dương cũng thẳng tay chém xuống. Dạ Lăng Tuyết cũng không có bất cứ hành động chống cự gì, có lẽ hắn biết tất cả đều vô dụng. Sau khi giải quyết xong tên cầm đầu, Hải Ma Tông lúc này như đàn ong vỡ tổ, tất cả đều loạn hết cả lên. Cứu Lăng Thanh Thủ ra, Tử Dương đi một vòng quanh tông môn thu vét hết những thứ có giá trị. Sau đó điểm đến của bọn họ là Đông Sơn Thành. Hiển nhiên, Tử Dương cùng mọi người đến đó là để cứu mạng phu nhân của Triệu Bằng. Đến đây thì cũng hết tập 31 luyện khí 10 vạn năm. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.